Tuần này mình sẽ không lên thực đơn ban đầu nữa mà tùy vào giờ ăn để chọn bữa ăn cho phù hợp. Và tất nhiên vẫn phải theo chủ đề của tuần này là thực đơn đậu phụ rồi. Bữa sáng vẫn như tuần 1 thôi là bánh mì phết bơ lạc. Lần này mình chọn lại bánh mì hạt nguyên cám để có nhiều dinh dưỡng hơn. Còn hộp bơ lạc thì sắp hết đến nơi rồi, chuẩn bị một hộp mới thôi. Bữa nay sẽ có một quả kiwi để ăn kèm nữa. Sau tuần ăn salad, giờ mình thèm một món canh nóng hổi. Thế nên là tôi sẽ làm canh kim chi đậu hũ non. Giờ mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu như hành tây, bí ngòi, hành lá và không thể thiếu đậu phụ được rồi. Mình xào hành tây và kim chi trước, sau đó nêm gia vị và tương ớt Hàn Quốc. Rồi thêm nước vào nồi đợi đun sôi, cho các nguyên liệu còn lại vào nấu là được. Mình còn đập thêm một quả trứng gà nữa cho bát canh bổ dưỡng hơn. Canh nóng là phải có cơm ăn kèm mới ngon đúng không các cậu? Tự thưởng cho mình một bữa trưa nóng hổi ngon lành để bắt đầu tuần mới đầy khí thế nào. Bữa phụ hôm nay mình sẽ pha sữa cacao. Túi sữa này còn đúng một tẹo thôi nên lôi ra dùng nốt. Mình sẽ dùng lò vi sóng, hâm nóng sữa và thêm một quả chuối ăn kèm. Bữa tối có đậu phụ luộc, kim chi và khoai lang nướng. Không hiểu sao tôi lại lấy phải đôi đũa cọc cạch thế này. Hôm nay mình ra đằng trước bán hàng nên có 30 phút nghỉ giải lao. Mình pha thêm cả ngũ cốc dinh dưỡng nữa. Bữa nay mình là người có thời gian mà. Thong thả thưởng thức bữa sáng thật ngon miệng. Trưa nay sẽ có món cơm trộn. Thay vì các loại đạm như cá ngừ đóng hộp, trứng ốp la thì mình sẽ làm cơm trộn đậu phụ và cho thêm cả ruốc cá mẹ làm nữa. Ngon tuyệt! Ta-da! Đây là bữa tối hôm nay của mình thì có một quả táo, 150g ức gà đã được hấp với tiêu và muối và 170g đậu phụ thì mình có dưới thêm tương ớt lên nữa để ăn cho có vị. Đây. Mình sẽ chuẩn bị bánh gạo cho bữa sáng. Một cái thì mình phết bơ lạc, còn một cái khác thì mình phết Nutella. Mỗi thứ lấy một ít thôi thì sẽ không bị quá nhiều calo đâu. Xếp bánh vào hộp và mang thêm một quả chuối nữa là xong. Trưa nay vẫn là đậu phụ luộc và có thêm sủi cảo nhân thịt gà rau củ của Nhật. Chị mình mới cho mình 2 bịch lận, tuần này tha hồ ăn. Trông màu sắc đã thấy hấp dẫn rồi, chan thêm tí xì dầu thì ăn đúng đỉnh luôn. Mình bị nghiện mấy loại sủi cảo kiểu này, cả bánh bao nữa. Ngon quá ngon mà mua bên này thì siêu đắt. Chắc đợi về Việt Nam ăn bù vậy. Ngoài trời đang 37 độ, sắp nóng bằng Việt Nam rồi. Thèm một cốc bia mát lạnh mà mình đang trong đợt điều trị phải kiêng cồn. May kiếm được một loại bia làm từ mạch nha, hoàn toàn không có cồn luôn. Thi thoảng là một cốc như này vào trời mùa hè thì tuyệt cú mèo. Bữa phụ hôm nay có sữa chua Hy Lạp vị mật ong. Đây là vị mà mình thích nhất. Vị ngọt của mật ong thanh thanh, kết cấu sữa chua thì dẻo mịn, ăn mãi không chán luôn. Thêm một ít bỏng yến mạch giòn giòn là xong. Tối nay mình nấu nốt nửa lon súp mua từ thứ 7 tuần trước. Xong rồi thêm đậu phụ cho đúng chủ đề tuần này. Một sự kết hợp hơi kỳ lạ, cơ mà ăn thì vẫn ổn đấy nha.
Trước khi tan làm thì mình đã ăn một chiếc lương khô, nhưng không quay lại được đoạn đó nên giờ lôi mẫu lương khô cho các bạn coi thôi. Không ngờ hôm nay mình làm tận 12 tiếng đồng hồ. May mà mình cũng hay mang theo đồ ăn, chứ không khéo hôm nay chả có sức đạp về nhà. 2 giờ chiều mình tưởng được tan làm rồi thì đơn hàng mới cứ tới dồn dập. Từ sáng đến lúc về không có thời gian để nghỉ luôn. Giờ mình sẽ nghỉ ngơi một xíu và ăn thêm một cốc sữa chua với ngũ cốc. Sau đó tập thể dục. Hôm nay bỏ bữa trưa nha, một cái lương khô đó đủ calo cho bữa trưa rồi. Bữa tối hôm nay vẫn là đậu phụ và há cảo Nhật. Loại này giống hệt loại há cảo mình ăn mấy hôm trước, chỉ là vỏ của nó không có màu sắc như mấy cái kia thôi. Hôm nay ăn nốt miếng ức gà còn sót lại của tuần trước, may mà không hỏng, một cân ức gà ăn lay lắt bao nhiêu hôm. Bữa sáng vẫn là bánh mì phếp bơ lạc và mình mang thêm một chai sữa đậu nành. Ở bên Đức không có sữa hạt hộp nhỏ nên mình lấy chai nước ép rồi chiết từ hộp to vào chai nhỏ là xong. Giới thiệu với mọi người, đây là con ngựa sắt của mình. Giờ mình sẽ đạp nó về nhà. Hôm qua mình làm từ 7 giờ đến 17 giờ, hôm nay thì làm từ 5 giờ đến 17 giờ. Mà hôm nay mình mới kịp ăn bữa sáng, cũng tự biết lắm việc, cầm theo cả lương khô mà không có thời gian để ăn. Mai còn phải bắt đầu từ 3 giờ sáng vì quá nhiều việc, phải đến sớm để làm cho kịp đơn. Mang lương khô đi rồi lại mang lương khô về. 2 bữa trưa liên tiếp ăn lương khô rồi, sắp thành lương khô diet rồi. Đậu phụ hôm nay như tàu phới, các cậu xem nè, nó có mềm mịn không cơ chứ. Cắn một miếng là tan luôn trong miệng. Mình có cho thêm xì dầu lên đậu phụ và há cảo. Tính ra từ đầu tuần đến giờ trừ kim chi mình chả ăn rau gì cả. Hôm nay phải cho thêm dưa chuột, gọi là có chút xíu vitamin xanh. Hello, mình đã tan làm rồi đây. Giờ chuẩn bị ăn sáng thôi. Sáng nay mình sẽ nướng bánh mì kẹp chuối bằng chiếc máy nướng mini thân yêu của mình. Để bữa sáng đầy đủ hơn thì mình có thêm một quả kiwi và một cốc sữa đậu nành nữa nha. Hai đứa đang ăn dở bánh, mình mới nhớ ra chưa quay video lại. Nào nào, cho mượn mình bánh đang cắn dở nào. Bạn mình mua bánh trong siêu thị về chia mỗi đứa một nửa. Lâu không ăn bánh trong siêu thị cũng thấy ngon ghê ấy. Bữa tối nay cũng chả có gì đặc biệt cả, vẫn đậu phụ thôi, ăn kèm với dưa chuột và kim chi, tráng miệng bằng một quả đào. Ngoài ra thì khi thấy bạn mình ăn bò bít tết cùng khoai tây chiên quá là ngon, quá là hấp dẫn, tôi đã phải xin một miếng khoai tây chiên cho đỡ thèm. Xin hết. Hôm nay vẫn giống hôm qua, vẫn bánh mì chuối, vẫn nướng thế thôi. Chỉ là mình có uống thêm một cốc trà matcha, thư thả ngày chủ nhật vậy á. Giờ mình sẽ làm trứng bác trộn với cơm. Trong tủ lạnh còn gì là lôi hết ra để trộn cơm ấy. Kim chi thì cũng hết mất rồi nên mình dùng dưa chuột, thêm cả ruốc cá cho đậm đà vì mình không nêm gia vị gì vào trứng cả. Bữa phụ nhanh gọn với một hộp nước hoa quả vị táo và anh đào, thêm một thanh kẹo yến mạch trộn lạc. Bữa tối vẫn là đậu phụ, ăn kèm với há cảo Nhật và đậu que luộc. Hôm nay mình làm cá sốt cà chua trông ngon nhỉ. Nhưng đây là bữa cuối rồi, phải ăn đậu phụ cho nó đúng chủ đề để kết thúc tuần này thật hoàn hảo đúng không? Mặc dù tuần này mình ăn uống cũng hơi linh tinh, chưa kể đi làm về mệt, tập cũng không hết sức được. Mục tiêu mình đặt ra tuần này là giảm 1 cân thôi mà không biết có làm được không nữa.